Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong trailer mới nhất của Tuyệt thế đường môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã được Đế Thiên đưa đến Đại Hung Chi Địa. Tại đây, hắn liền cảm nhận được khí tức thiên địa và sinh mệnh vô cùng nồng đậm, khác hẳn với cái tên Đại Hung Chi Địa, nơi này càng giống như chốn tiên cảnh nhân gian hơn. Đế Thiên xác nhận đây là nơi thanh nghén sinh mệnh và hồ nước Hoắc Vũ Hạo vừa thấy chính là sinh mệnh chi thủy thánh khiết nhất của tinh đấu Đại Xâm Lâm. Đang trong lúc hai người nói chuyện thì bất ngờ Hùng Quân xuất hiện. Hắn vồ thẳng đến Hoắc Vũ Hạo với móng vuốt sắc nhọn. Rất may, Đế Thiên đã kịp thời ra tay ngăn cản. Lúc bấy giờ, Hùng Quân tức giận chất vấn Đế Thiên về lệnh rút quân, trong khi họ đã phải hy sinh quá nhiều đồng loại. Để đáp lại, Đế Thiên tỏa ra uy áp mạnh mẽ, cảnh cáo Hùng Quân và giải thích rằng thực lực của nhân loại đã vượt quá dự đoán, viện quân của họ đã đến và nếu tiếp tục chiến đấu, đó sẽ là tai họa cho tinh đấu Đại Xâm Lâm. Tiếp theo, Bích Cơ, Vạn Yêu Vương và Xích Vương cũng xuất hiện. Hoắc Vũ Hạo lúc này thầm kinh ngạc khi có đến 7 trong thập đại hung thú tề tựu. Ngay sau đó, Đế Thiên yêu cầu hắn kể lại câu chuyện về hồn linh và những gì hắn đã thuyết phục mình cho các hung thú khác nghe, đồng thời để Tuyết Đế ra mặt. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo mở vận mệnh nhãn, giải phóng Tuyết Nữ và bắt đầu câu chuyện. Hắn nhấn mạnh rằng chiến tranh chỉ dẫn đến hủy diệt và việc tạo ra lợi ích lớn hơn mới là giải pháp tốt nhất. Nghe vậy, Bích Cơ bất ngờ hỏi về mối quan hệ giữa Hoắc Vũ Hạo và Thụy Thú. Hắn chần chừ một chút, trong mắt lóe lên vẻ thống khổ khi phải nghĩ đến sự hy sinh của Vương Thu Nhi. Sau khi hít sâu, hắn kể lại lần đầu gặp Tam Nhãn Kim Nghê tại tinh đấu Đại Xâm Lâm, khi trán của họ chạm vào nhau, tạo ra một biến hóa kỳ lạ, cho phép họ có thêm ký ức của đối phương. Từ đó, Hoắc Vũ Hạo mở ra vận mệnh nhãn, hắn giải thích rằng Thu Nhi đã thấy được sự đặc sắc của thế giới nhân loại qua ký ức của hắn. Từ đó, nàng quyết định hóa thân thành hình người và đi vào cuộc sống của hắn, trở thành Vương Thu Nhi. Hoắc Vũ Hạo kể chi tiết về tình cảm phức tạp giữa hắn, Đông Nhi và Thu Nhi, khiến các hung thú ban đầu đầy phẫn nộ cũng dần lắng xuống. Họ đều kinh ngạc khi nghe về sự hy sinh của Đông Nhi và việc Thu Nhi hiến tế để cứu Hoắc Vũ Hạo. Các hung thú nhận ra sự chân thành trong lời kể của Hoắc Vũ Hạo và phần chân ái mà giới hồn thú rất khó lý giải. Kết thúc câu chuyện, Đế Thiên thở dài và không ngừng cảm thán về sự hy sinh của Thụy Thú. Trái lại, Bích Cơ cảm thấy lựa chọn của Thu Nhi không sai. Trong khi đó, Hùng Quân cho rằng tình cảm nhân loại phức tạp, còn Vạn Yêu Vương lại phản bác rằng tình cảm nhân loại tinh tế hơn nhiều. Để tránh cho những hung thú xích mích, Đế Thiên sau đó chuyển sang vấn đề hồn linh. Ngay khi thấy Tuyết Nữ trong trạng thái đờ đẫn, Vạn Yêu Vương liền bày tỏ sự lo ngại về việc hồn thú có thể mất thần trí khi trở thành hồn linh và hỏi Hoắc Vũ Hạo về mức độ chắc chắn. Lúc bấy giờ, Hoắc Vũ Hạo tự tin trả lời rằng hắn có ít nhất 7 phần trở lên khả năng bảo toàn thần trí cho hồn thú, dựa trên kinh nghiệm của Tuyết Đế và Thiên Mộc Băng Tằm. Vậy là Bích Cơ đề nghị thí nghiệm hồn linh với những hồn thú bị trọng thương không thể chữa trị. Đế Thiên đồng ý và yêu cầu Hoắc Vũ Hạo tiến hành ngay. Hoắc Vũ Hạo hiểu rõ hậu quả nếu thất bại nhưng vẫn tin tưởng vào cơ hội này. Hắn yêu cầu Bích Cơ thuyết phục các hồn thú tham gia nghi thức một cách tự nguyện tuyệt đối, đồng thời đề xuất tìm thêm những hồn thú sắp hết thọ mạng, không tham gia chiến tranh để thí nghiệm, vì họ có thể có cảm xúc bình hòa hơn. Đế Thiên đồng ý và giao cho Xích Vương nhiệm vụ thông báo cho học viện Sử Lai Khắc mang người đến biên giới tinh đấu Đại Xâm Lâm sau 3 ngày để thí nghiệm. Khi Hùng Quân nghi ngờ nhân loại dám đến, Hoắc Vũ Hạo nhấn mạnh rằng sự hợp tác cần xây dựng trên nền tảng thành ý và nếu không dẹp bỏ cừu hận sẽ không có tương lai. Nghe vậy, Đế Thiên hiểu ý, lạnh lùng yêu cầu các hung thú áp chế thủ hạ của mình, đặc biệt là ám kim khủng trảo Hùng Chi Vương, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc này đối với tương lai của tinh đấu Đại Xâm Lâm. Mặc dù cúi đầu trước uy áp của Đế Thiên, nhưng trong mắt Hùng Quân vẫn lóe lên sự oán độc. Đế Thiên sau đó bảo Hoắc Vũ Hạo ở lại nghỉ ngơi bên sinh mệnh chi thủy, còn các hung thú khác trở về lãnh địa của mình. Cuối cùng, Kim Nhãn Hắc Long Vương bay về phía trung tâm hồ nước và dần dần biến mất. Hoắc Vũ Hạo khoanh chân ngồi bên hồ, lấy đồ ăn từ hồn đạo khí và chìm trong suy nghĩ. Hắn lo lắng về việc liệu mình có thể rời khỏi tinh đấu lần này hay không và muốn đến Hạo Thiên Tông để gặp Đông Nhi. Hắn nhận ra rằng việc triệu hồi đại quân vong linh đã khiến bí mật về vũ hồn thứ ba và năng lực vong linh pháp sư của hắn không thể che giấu được nữa. Sau một hồi đăm chiêu suy nghĩ, Hoắc Vũ Hạo quyết định phải đợi đến khi thí nghiệm hồn linh thành công và giải quyết triệt để mâu thuẫn giữa Sử Lai Khắc và tinh đấu Đại Xâm Lâm mới rời đi. Hắn tin rằng với lợi ích đủ lớn, việc rời đi không phải là không thể. Nghĩ đến đây, hắn bắt đầu điều động hồn lực để khôi phục. Hồn lực trong cơ thể hắn đã biến thành tử kim sắc nhu hòa sau khi được Thu Nhi hiến tế và thể chất của hắn cũng tăng lên gấp mấy lần, đặc biệt là lực lượng, đặt nền tảng vững chắc cho sự phát triển tương lai. Tinh thần lực của hắn cũng biến chất mạnh mẽ, nhờ đó, việc liên tục tăng 2 hồn hoàn đã giúp hắn chính thức bước vào hàng ngũ cường giả trên đại lục. Khi tỉnh dậy vào ngày hôm sau, Hoắc Vũ Hạo cảm thấy khí tức đã hồi phục hoàn toàn. Hắn nhận ra sự ảnh hưởng của sinh mệnh chi thủy đối với sự tiến hóa của Đế Thiên. Cùng lúc ấy, Vũ Hạo tìm thấy vài trái kim ngọc quả được đặt trước mặt. Hắn không khách khí mà ăn một quả, cảm nhận dòng khí ấm áp lan khắp cơ thể, giúp hồn lực trở nên sinh động và toàn bộ tinh khí thần đạt trạng thái đỉnh phong. Ngay lập tức, Hoắc Vũ Hạo đứng lên, thực hiện một bộ quyền pháp, thân thể hắn biến thành kim sắc chói lọi, tinh thần lực và hồn lực hòa quyện, một con mắt dọc hồng kim xuất hiện sau lưng. Hắn kinh ngạc nhận ra uy lực của quyền này không kém Tư Đông quyền. Vậy là Vũ Hạo tiếp tục luyện tập, kiểm soát uy lực để không làm hại xung quanh.
Dần dần, sau lưng hắn xuất hiện hình ảnh Quang Minh Nữ Thần, di chuyển giống hệt hắn, như hai người cùng luyện tập. Trong 1 giờ tu luyện chuyên tâm, Hoắc Vũ Hạo đã hoàn toàn hấp thu hiệu lực của Kim Ngọc Quả và thông hiểu sâu sắc những biến đổi của cơ thể sau khi liên tục đột phá 2 hồn hoàn, giúp hắn chính thức nắm giữ thực lực của một hồn thánh. Đúng lúc ấy, một giọng nói bình thản vang lên, khen ngợi quyền pháp của hắn. Hoắc Vũ Hạo quay đầu lại và bất ngờ khi thấy thú thần Đế Thiên đang đứng cạnh hồ nước. Đế Thiên vẫn giữ hình dáng con người và nhìn Hoắc Vũ Hạo với ánh mắt khen ngợi. Hoắc Vũ Hạo khiêm tốn đáp rằng mình chỉ là đom đóm so với trăng rằm trước mặt bậc tiền bối mà thôi. Nghe vậy, Đế Thiên cười nhẹ, trông như một trưởng lão ôn hòa và nói rằng Hoắc Vũ Hạo cực kỳ ưu tú, chưa tới 20 tuổi nhưng lại có nhiều phẩm chất khác biệt so với nhân loại khác, đặc biệt là khả năng thông dong và hết sức chuyên chú tu luyện ở nơi nguy hiểm như vậy. Hoắc Vũ Hạo không biết đáp lời ra sao, bởi quyền pháp vừa rồi chỉ là một khoảnh khắc hứng thú nhất thời. Tuy nhiên lúc này, Đế Thiên bất ngờ lên tiếng: "Một người tu luyện không có ý nghĩa gì, không bằng ta cùng ngươi luận bàn một chút." Cũng không cho Hoắc Vũ Hạo thời gian suy nghĩ, còn chưa dứt lời, Đế Thiên đã chủ động tấn công. Đến đây thì cũng hết tập 112 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.